Xin chào, hôm nay công ty tô Việt Nam xin hân hạnh giới thiệu đến quý khách hàng và bà con sản phẩm Shito Humid Total là phân bón khoáng sinh học hữu cơ với thành phần Humid Acid có hàm lượng cao và đậm đặc cùng với khoáng kali dạng Humat với độ tinh khiết 98,9% kết hợp với một số khoáng vi lượng dạng gelat cần thiết cho đất và cây trồng. Citot humid Total sẽ giúp cải tạo đất, làm đất tơi xốp, hạ phèn và giảm ngộ độc hữu cơ. Giúp giữ phân bón, cây trồng hấp thu được dinh dưỡng hiệu quả hơn, giảm thất thoát phân bón. Kích thích tạo rễ mới, cây ra rễ mạnh, rễ khỏe, phóng đọt nhanh. Giúp cây khỏe, chống chịu tốt với thời tiết, phục hồi sau thời gian hạn mặn. Sito Humid thô sẽ giúp cải tạo đất trồng sau thời gian canh tác và sử dụng được trong trồng trọt hữu cơ. Sito Humid thô sử dụng trên cây lúa vào giai đoạn bón lót trộn humid với lân hoặc ure, rê, bón thúc trộn humid với Sito Phát, liều trộn từ 1 đến 2 kg cho 1 hectare, trên cây ăn trái và cây công nghiệp. Trộn humic với sitophat liều từ 1 đến 2 kg trong hecta để bón hoặc phun qua lá với liều 1 đến 2 kg trong 1.000 lít nước. Trên cây rau màu và hoa, trộn humic với sitophat để bón hoặc tưới với liều 1 đến 2 kg cho 1 hecta. Ngoài ra thì có thể ủ phân hữu cơ với công thức sau: pha 500 g humic với 7 đến 10 lít nước trộn đều và tưới cho 1 mét khối phân cần ủ. Lưu ý, khi sử dụng cần phải lọc trước khi phun hoặc là sử dụng trong hệ thống tưới nhỏ giọt. Sản phẩm được đóng gói với quy cách là 1 kg, 24 gói một thùng. Quý khách hàng và bà con quan tâm có thể tìm hiểu sản phẩm trên website hoặc liên hệ với công ty qua hotline 028 22 297 399 để biết thêm chi tiết.